Nam anh nam em rủ nhau lên sóng VTV3, cặp dèm song sinh, xinh đẹp đa tài. Nếu như năm 2022, hai chị em nam em cùng nhau tham dự các cuộc thi nhan sắc, thì bước sang đầu năm 2023, cả hai lại gây ấn tượng mạnh khi tham gia các show âm nhạc trên sóng truyền hình. Mới đây, nam em có phần thi ấn tượng trong The Hero, chủ đề sông nước, non sông gắm vóc Việt Nam thịnh vượng. Theo đó, nam em đã thể hiện ca khúc Già Cổ Hoài Lan trên nền nhạc sôi động. Nói về lý do thể hiện ca khúc này, nam em cho biết mình sinh ra từ đâu, cội nguồn ở đâu thì mình lấy cái đó sử dụng. Thứ hai, mình đang trong giai đoạn chuyển giao giữa thế hệ Gen Z. Các bạn rất trẻ trung, năng động và thích nhảy. Và Cổ Hoài Lan có thể là một ca khúc khiến các bạn có thể giữ được văn hóa phi vật thể, nhưng cũng có thể tận hưởng những cảm xúc âm nhạc mà tổ tiên ta để lại. Tham gia chương trình The Hero, nam em có nhiều phần trình diễn gây bão mạng xã hội. Ngoài ca khúc Già Cổ Hoài Lan, Kiếp Chồng Chung trước đó, bài hát Bồng Bềnh do người đẹp này thể hiện đã được chia sẻ khắp các mạng xã hội với nhiều lời khen có cánh. Nhiều fan của người đẹp này cho rằng cô sở hữu một giọng hát chữa lành nên tạo ra sự thoải mái, dễ chịu cho khán giả khi nghe. Không chỉ nam em, chị gái nam anh cũng tham gia game show ca nhạc. Trước đó, trong tập 13 The Hero Thần Tượng Đối Thần Tượng, nam anh đã hỗ trợ em gái mình khi biểu diễn ca khúc Kiếp Chồng Chung. Hiện tại, nam anh tham gia chương trình Trời Sinh Một Cặp. Trong tập phát sóng mới nhất, người đẹp cùng đội trưởng Thanh Duy biểu diễn ca khúc Sôi Động. Mỹ nhân này vừa thể hiện khả năng ca hát, kết hợp vũ đạo điêu luyện. Trong showbiz Việt có rất nhiều chị em song sinh cùng nhau hoạt động, xinh đẹp, ca hát tốt, đa tài. Có thể nói tiêu biểu nhất là nam em nam anh, đích thị là một trong những cặp chị em nổi bật nhất hiện nay. Bạn có đồng ý với quan điểm này? Hãy để lại bình luận nhé! Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi video. Hy vọng quý vị đã có những giây phút trải nghiệm thật tuyệt vời. Xin chào và xin hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.